Trời ơi, hô. Tưởng bão né mình mà. Chào quý vị các bạn thân mến. Sáng nay là sáng ngày 25 tháng 10 năm 2020. Trời, hôm nay là thôi, nhiệt độ quá xuống thấp bởi vì ngoài kia là đang mưa bắt đầu trở lại ở Huế. Mình tưởng là mình chắc là số lớn mạng lớn lắm hay sao đó, là đi tới đâu bão né tới đó luôn. Đi từ Quảng Bình, Quảng Trị. Coi như là không có một giọt mưa luôn, toàn nắng không. Hôm qua về đây, về tới Huế đi Phong Điền rồi có ghé Quảng Điền nữa, cũng không có một giọt mưa nào luôn. Trời, nghĩ chắc hôm nay chắc là cũng sẽ rất là thuận tiện cho mình để đi tìm kiếm xem ở Huế còn có những cái vùng nào mà chịu ảnh hưởng của cái đợt bão lụt vừa rồi nè, để dễ đến tiếp cận với nhà bà con. Rồi sáng nay trời nó mưa tầm tã, lạnh quá trời quá đất. Coi như là em đến ngày hôm nay là coi như đã đến ngày thứ tư, và có thể nói là ngày hôm nay là ngày thứ tư, cũng là cái ngày mà gần như là đến hết ngày hôm nay sẽ là ngày kết thúc của đoàn mình tại ba tỉnh miền Trung, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên. Ngày mai thì là ngày 26 tháng ngày mai là ngày 26 tháng 10 rồi, thì đoàn mình sẽ di chuyển về lại thành phố Hồ Chí Minh. Tóm lại là tính là đi 5 ngày 4 đêm, mình tính ra cũng nhanh quá trời luôn, mới thoát qua cái là 4 ngày 3 đêm rồi. Và cũng đã 3-4 ngày rồi cũng chưa ráp được với đoàn Khương Dừa nữa. Mình đi 3 ngày, Khương Dừa đi 2 ngày mà chưa gặp nhau. Rồi tối hôm qua Khương Dừa mới về đây cũng trễ, khoảng 10 giờ mới về tới, thì lúc đó mình cũng mới vừa đi ăn về xong. Hai thầy trò vừa gặp nhau, giờ sáng nay xuống để xem tình hình như thế nào, hai anh em coi báo cáo rồi tính tiếp. Với tình hình thời tiết này thì lát nữa đi chắc là cũng hơi tình hình khó, lại cảm trở lại rồi bà con. Dạ. Thôi, sáng chưa? Dạ rồi. Sáng rồi hả? Dạ. Dạ chào quý vị khán giả. Sáng up clip Up clip cập nhật tình hình cho bà con nắm. Sao hôm qua đi ổn không? Bữa đầu thấy sao anh thấy đi thấy có vẻ tà leo vậy? Dạ quý vị khán giả thân mến, anh Coleman là ra từ bữa 22, 22, 23, 24 này 25 mà. Em ra 23, 24 này 25, 26 anh em mình về. Bữa đầu tiên thì Khương vừa ra ngoài chỗ thôn Triệu Nguyên. Chỗ Triệu Nguyên là xã Đắc Rông, Quảng Trị. Dạ Quảng Trị. Thì thật sự chỗ đó là cũng lũ lụt rất là nặng nề. Nhưng mà dạ nó qua rồi, nó thô ráo thì bà con đi nhận cứu trợ nó cũng dễ dàng. Rồi với lại em có biết được mấy cái chỗ họ còn bị cô lập á. Họ cần sự giúp đỡ trước gấp hơn. Em bữa anh gọi anh đó, xin di chuyển qua xuống dưới Quảng Bình. Thì ở Quảng Bình thì em ở tối hôm đó em ra em vô một cái xã thôn Vinh Quang là bị cô lập hoàn toàn luôn. Em vô em phát quà, xong bữa sau em trở lại cái thôn Vinh Quang là của xã Sơn Thủy, cũng huyện Lệ Thủy luôn. Rồi bữa sau em trở lại cái thôn Tân Lệ của xã An Thủy. Thì ở đó cũng khổ, nó nhà tóc mái tùm lum, nhưng mà thấy công nhận ở quê toàn là người già với lại nít không, còn thanh niên trai tráng họ đi làm ăn xa xứ hết trơn. Tội lắm. Một cái mà anh thấy bữa giờ đi là từ Quảng Bình, Quảng Trị, đặc biệt ở Huế. Ngày hôm qua thì anh đi chỗ Quảng Điền, anh đi chỗ Phong Điền với Quảng Điền thì ghé buổi chiều tối. Phong Điền thì đi 11 thôn ở Phong Điền thì hầu hết là người già và trẻ em. Tội. Mà người già rồi mình thấy ánh mắt của họ ngơ ngác, mình thấy họ giống như hoang mang lắm anh. Họ cầu cứu mà nói chung là, nhưng mà hôm qua đi thì trời khô ráo. Chưa hết bàng hoàng luôn. Không, trời khô ráo mà, nhưng mà nếu mình nghĩ cách đây mà khoảng 10 ngày thì ở đây là nó không tăng quá. Dạ. Giờ tự nhiên sao hôm nay lại nước mưa, bắt đầu hôm nay lại mưa trở lại, nghe nói là bão đại vô trở lại ở Huế, ở miền Trung. Dạ. Cũng biết tính là tình hình, Thì, không biết là tình hình hôm nay sao nữa. Thì hôm nay kế hoạch làm sao này? Em thấy là mấy cái chỗ đó nói chung là bão lụt nó nặng nề lắm. Nhưng mà trước mắt thì mình cái dạng như mình đi cập nhật tình hình cho bà con cô bác nắm. Cái thứ hai mình động viên hỏi thăm được ai, mình giúp được ai giúp trước phần ít vậy. Còn quan trọng là sau khi nước rút á, ví dụ nào tháng 11 gì á, anh em mình trở lại rồi xong rồi có những cái hộ mà sập nhà luôn á, anh em mình sẽ, em có ghi lại những cái hộ mà họ bị sập nhà thì mình sẽ giúp hỗ trợ xây nhà gì đó. Em thấy cái đó nó thiết thực.
hôm trước thì đó em coi như tính 9 ra vậy là em đỡ được Em là 2 ngày, 2 ngày rưỡi ở Quảng Bình. Ngày rưỡi Quảng Bình. Anh bữa có nửa ngày à. Dạ. Bữa anh ra là ra được cái nửa ngày Quảng Bình, cho nên là không, nhưng mình tính cái lịch trình nó vì thật sự cũng không có cái hướng dẫn, cũng không có kinh nghiệm, rồi cũng không có đầu mối. Và đi sau cái đợt này rồi là có một số cái Quảng Bình là nhờ anh giới thiệu bên trung tâm xúc tiến á, là bên đó họ nắm được cái vùng nào bị lũ nặng nhất và chưa ai giúp thì họ dẫn mình tới đó. Dạ. Thì họ dẫn mình tới đó rồi mình tùy theo mình ví dụ họ vô từ cảm giác của nhà mình, ví dụ nhà đó mình muốn giúp bao nhiêu giúp thì họ dẫn mình đi thôi, và do họ nắm được. Chứ mà đi mà em nói thiệt sự ha, hỗn loạn lắm, xe mà đậu dài đường mà đi tới đâu có đi vô tiếp cận được phát được. Có nhiều người họ cô lập không ở trỏng, em vô tới đó không có món quà nào hết trơn. Còn ngoài đây á, là có nhiều người á, người ta khô ráo rồi, nhà người ta khá giả, người ta chở xe máy tới chắc đóng về luôn. Mà cái gì tại vì người ta đi người ta cũng thấy cũng mang tấm lòng tới gửi đồng bào miền Trung, nhưng mà họ không có kinh nghiệm, với lại họ không biết cách đi tiếp cận á, thì tới đó thì họ bắt đầu họ phát thôi chứ họ đâu đi vô trong được. Không nhiều. Dạ. Rất là nhiều trường hợp là anh nói mình có nhiều người đi phát quà mà khóc luôn. Dạ. Không biết. Tại vì chở quà tới mà qua biết không, chở quà tới quá nhiều lần, xong rồi cuối cùng giờ không có đầu mối, không biết ở đâu mà phát. Bơ chơi vô. Mà bơ vơ mà xuống kiếm cái cano để đi vô không được luôn. Có người làm liều. Có người liều thuê mướn mấy cái xuồng nhỏ bơi vô trong lật xuồng hôm qua là anh Tấm Sang gỡ cứu là mấy cô Nico luôn lật rồi bơ vơ. Cũng may là ảnh là người ra sau cùng, ảnh mà đi qua rồi là cái xuồng đó là coi như là dạ, còn không biết sao luôn á. Ảnh là tự nhiên trời xui đất khiến gì, ảnh ở trỏng ảnh còn chưa ra, cái đi ra anh thấy rồi bắt đầu vớt vô, là coi như là coi nếu cứu trợ mình thương đồng bào nhưng mà phải liên hệ, có sự sắp xếp hướng dẫn, mình phải có chuyên môn nữa, chứ thôi mình sẽ người ta cứu ngược lại mình đó. Đúng, thật sự là thấy nó hỗn loạn đó. Với lại cái phần nữa là mình phải biết là họ cần cái gì. Tại hiện tại ví dụ mọi người đang tập trung vô là mì tôm rồi thức ăn uống, mà cái đó là đang đủ rồi, dư luôn. Em thấy là vô từng nhà là họ đang nhận nhiều, và như họ ăn không kịp, tại vì không có điện, không có gì chứ không có bảo quản được, là bánh tét với bánh chưng là coi như hư hết đó. Và em nghĩ là vài ngày nữa bão lũ mà hết là không có nhà ở nè. Trước tiên là ví dụ ai mà giúp được, ví dụ 1 triệu 2 triệu họ mua ton họ che đồ tạm bợ họ ở cũng được, và mình đi như vậy thì họ cần lắm. Em thấy cũng hay. Nói tóm lại là thật ra mà nói thì nó chính quyền địa phương rồi họ cũng, qua anh đi thì anh thấy một số rất nhiều hộ là ở dưới này là còn mái ngói bể nát rồi hết, coi như gạch nữa, nhưng mà trên kia là họ đã lợp rồi. Hỏi ra thì mới biết là chính quyền ở xã ở huyện là cũng có tiếp tế. Dạ thì họ cũng hỗ trợ. Nhưng mà những cái nhà mà bị thiệt hại nặng quá thì anh nghĩ là thì lúc đó thì sẽ cần tới cái mạnh thường quân. Dạ. Cái hai nữa là một vấn đề nữa là họ thực sự là họ đúng là bây giờ cái việc mà cứu đói nó không có có cấp thiết bằng cái việc mà mình cái việc mà giúp cho họ khắc phục cái hậu quả sau lũ á. Cái đó cứu đói là mấy ngày ở bị cô lập là bây giờ nó hết rồi. Mà những ngày đó, cái đó thì nó thật sự mình đi không được, cũng không nhiều người đi được. Chỉ có những người mà những cái đoàn mà cứu hộ á, phải nói là được trang bị bởi mấy đoàn cứu hộ, hoặc là như nhóm của anh Tám Sang á thì mới trang bị nổi, chứ còn mấy cái nhóm mà hoặc là với lại có những nhóm cứu hộ của công an nè. Dạ, công an tỉnh rồi thì họ, nhưng mà cũng không nổi, tại vì đông quá, thì mênh mông quá chịu không nổi. Thì kế hoạch Quảng Bình thì em chắc cũng ok đó. Thí dụ em chỉ cần em có ghi lại mấy cái hộ, xong rồi ví dụ anh em mình đợt sau mình ra mình giúp. Rồi. Với lại bữa Quảng Trị là em bị lỡ cái chỗ Đắk Rông, dạ, xã Triệu Nguyên, thì em bây giờ em nghe nó cập nhật tình hình lên đó cũng còn mấy cái xã cũng sâu hơn nữa, giống như ở giống Ba Lòng anh đi vậy á. Có một cái xã như là cái xã A Vao. Dạ. Cái xã A Vao là cái xã ra tới biên giới á. Dạ. Gần biên giới, hoặc là Hướng Hóa, thì rất nhiều bà con cũng cảm ơn là quý bà con cô bác, cũng có rất nhiều người kêu gọi cho chia sẻ Khương Dừa với Coleman là đi vào những cái khu đó. Mình có biết chứ không biết. Nhưng thật ra cái quỹ thời gian của anh em mình đó thì mình còn được là quỹ thời gian mình có 4 ngày 5 ngày 4 đêm, nhưng mà coi như mất ngày mai là một ngày nó bay về rồi. Còn Khương Dừa thì có 3 ngày.
mình có 4 ngày thôi, cho nên là chỉ có 3 ngày, 4 ngày trọn vẹn nên không thể nào mà có thể mà đi được hết tất cả các điểm. Và cái việc mà cái chuyến đi này của anh em mình đi là cũng thứ nhất là đi để góp phần chia sẻ xoa dịu nỗi đau của đồng bào miền Trung, cái thứ hai nữa là cập nhật để cho mọi người thấy cái thông tin, chia sẻ thông tin cho mọi người thấy cái tình hình của bà con đây khổ như thế nào, khó khăn như thế nào, mỗi vùng mỗi khác. Quảng Trị sao, Quảng Bình sao, rồi ở Huế, nhiều khi giờ mình ra đây thì mình thấy Huế khô ráo, nhưng mà nếu 10 ngày trước, 15 ngày trước thì tại vì vậy nè, chỗ Huế là họ bị ngập trước, rồi từ bắt đầu nó mới rút về tới Quảng Trị, từ Quảng Trị rồi mới tới Quảng Bình, rồi nó qua Hà Tĩnh, đó là nước đổ về vậy á, cho nên là trên đây mà tưởng là lấy chứ mà những ngày đầu tiên của cái đợt lũ lụt này thì Huế là kinh khủng. Thì đó anh em tụi mình thì cũng muốn là chia sẻ cho quý vị bạn thêm hình ảnh, mà những hình ảnh nó rất là xác thực, tại vì hai anh em tụi tôi thì cũng chịu, cũng nói chung là cũng lì cũng chịu xông pha đi vô những cái vùng mà nó có khi là hơi nguy hiểm, nhưng mà cái này thì nói cũng liều, chứ hôm trước là đi rồi cũng thấy sợ đó, nước mẹ đúng không, nhìn nó giống như biển nước, chân mày cũng còn nhá. Anh nói mà nó nước vậy mà nó sóng lên vậy là trời ơi, đập như sóng biển nè. Như sóng biển luôn, mà gió nữa, tại vì gió rồi, mà ở dưới này là nhiều khi là ở dưới nhà cửa là cọc rồi đó, đâu có biết đâm lên một cái lũng xuồng lũng ấy chết lật liền. Dạ cũng không có ý là than nghèo kẻ khổ gì đâu, than khổ gì đâu mà con bác, nhưng mà thôi thì hai anh em cập nhật với lại bên phía anh là như đã phát được 650 bao thơ rồi. Em được hơn 650 bao. Em được 250. 250 vậy tính ra khoảng 900 bao. Thì 900 bao mà nhân cho 2 triệu là bữa nay là 1,8 tỷ. Là hai anh em đã có được tổng kết là cũng phát được gần 1,8 tỷ. Dạ. Cũng xin cập nhật cái thông tin này đến tất cả quý mạnh thường quân đã ủng hộ Khương Dừa, ủng hộ Coleman. Thì thật ra số tiền mà hai anh em mình nhận được từ quý mạnh thường quân này cho tới hiện giờ chắc là vượt hơn con số 5 tỷ rồi. Số chính thức thì bây giờ mình hai anh em không có thời gian luôn, không có thời gian để mà ngồi check nữa, tại vì Nga Xoài Chua rồi Linh Trang rồi mấy đệ tử là phải lo đi phụ giúp, cho nên là không có thể chơi. Đi về rồi anh em mình chốt con số, mình giúp đỡ bao nhiêu, còn bao nhiêu, vậy lại mình sẽ xác định cái địa điểm mình đi, để lại mình xác định coi mình cắt. Thì em nghĩ chắc cắt nhà ha, cắt nhà với trường học trạm xá rồi anh thấy anh nói chia hợp với không, anh nghĩ chắc là mình tìm khoảng chừng 10 20 căn nhà. Mà nó thật sự là tan tác hết rồi, không như là sập luôn rồi á, còn cái nền. Tìm khoảng 1-2 căn nhà đó thì nhà mình gửi cho họ mấy chục triệu gì đó. Họ cất. Rồi cái hai nữa là riêng cái chỗ trạm xá thì thật sự anh nghĩ cái bệnh viện là nó quan trọng ở cái khu đó. Ở khu đó mà gần 1.000 hộ dân mà đâu ít đâu. 1.000 hộ dân mình cho một hộ dân thôi là khoảng 4-5 người. Ở dân miền núi vậy chứ người ta đẻ nhiều lắm, con cái quá trời, là mấy ngàn người. Mà một cái trạm xá mà nó thô sơ vậy cũng rất là nguy hiểm. Thì em nghĩ là mình sẽ đầu tư cho trạm xá đó thêm trang thiết bị, thêm máy móc, rồi cải tạo lại cơ sở vật chất. Rồi cái trường học đó là cái trường đó cũng ở Ba Lòng đó, nên nghĩ là đã là hứa rồi. Còn lại thì mình sẽ xây nhà. Chứ còn thật ra cái số tiền mà vài tỷ bạc nó cũng chẳng nó thấm tháp gì đâu so với cái với mất mát và những cái thiệt hại hiện tại. Nhưng mà nếu mà mình có trong tay mình 50 tỷ mình cũng không biết làm sao để mình phân bổ. Tại vì không khéo thì nó lại cuối cùng nó gây rối loạn, nhiễu loạn nữa, cũng sợ lắm. Sáng nay các chương trình về đi ha. Dạ, thì em đi lại Quảng Trị đi. Tại vì từ giờ vô Quảng Trị thì nó khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ em vô Quảng Trị rồi tối tập kết về đây, rồi sáng mai nghỉ ngơi rồi trưa bay về Sài Gòn. Được không? Quảng Trị lát nữa coi tìm cái hướng như nào. Một là A Vào, hai là Hướng Hóa, Đắc Rông á. Đắc Rông là cái huyện nghèo nhất ở Quảng Trị. Thì huyện Đắc Rông này có mấy cái xã mà rất là nghèo như xã Ba Lòng, rồi xã A Vào lên tận vùng núi rồi. Chân sao đỡ chứ? Qua Cà Phọn nhắn đi leo nhà ta cất cao á. Chứ lại đừng mạo hiểm nha. Anh nói ra đi mà cái hướng, thật ra bây giờ là đi vô mấy cái khu mà hôm nay mà nếu trời mưa này mà vô Ba Lòng này, vô mấy cái xã mà ở huyện ở biên giới là hơi coi chừng thì mình bùn á. Hôm bữa bùn mà anh đi mà xe nó trợt như nè. Có một cái xe tải bị lật đúng không? Có một xe tải chở đoàn khác à? Không, đoàn khác. Nó đi ngược lại chiều với mình nè. Cái chạy ẩu, chạy hơi nhanh.
hai nhân nó trượt nó ngã nghiêng vậy luôn, bánh quay vòng vòng ngã ngang luôn. Giống như xe đồ chơi. Giống như xe đồ chơi luôn. Nguy hiểm đó nha, để cẩn thận đó. Bữa giờ anh Coleman không bị sốt cảm. Bởi vậy. Với anh thì thật sự anh muốn lội nước nữa đó, nhớ hôm qua mới lội nước, nay lại sốt lại. Để đi cái này phải có sức khỏe. Mình thì cũng khỏe lắm nhưng mà tự nhiên ngay cái đợt này dính. Tại vì cái đợt trước đi Tiến Rao nè, mắc mưa liên tục rồi. Thôi, cố gắng lên. Dạ. Rồi vậy thôi. Dạ. Nói chung cũng không, mọi người cũng trông chờ anh em mình giúp được nhiều lắm, nhưng mà sao anh em mình phủ nổi. Rồi nguyên cái khúc ruột miền Trung mà bà con cô bác cũng người chung tay ít ít, mình cũng chung tay thôi chứ cũng tấm lòng của bà con cô bác gửi tới bà con miền Trung thì Khương Dừa với lại anh Coleman cũng mang cái tấm lòng đó tới, rồi cũng thăm hỏi động viên. Nói chung là coi như chia sẻ một phần nào chứ trời, bao mênh mông biển nước, mênh mông biển người, không thể nào. Vậy là hai anh em nó cũng nói với các bạn là hai anh em tụi tôi là một. Khổ quá, bên đây thì các khán giả bên đây thì nói bên anh Khương làm mà không có tổ chức. Còn ở bên kia thì cũng nói bên anh Men phải học hỏi bên anh. Nói chung là hai anh em tụi tôi là một. Mà nói chung ngày đầu tiên là hai anh em te tua. Nói chung là không có đầu tại mối. mình thiệt sự nếu mà về miền Tây thì mình nắm rõ, thì mình nắm rõ địa bàn phải không, nắm rõ tình hình. Thật ra là tụi tôi mình có liên hệ hết. Dạ. Cái này nói thật luôn là đều có đầu mối hết. Nhưng mà ngay cả đầu mối cũng không hình dung được là cái tình hình thực tế nó luôn. Đúng rồi. Tại vì họ không hiểu là vô tới, thông thường là đều phải kết nối với các cái đầu mối trước, nhưng đầu mối đưa vào họ cũng nói chung là có nhiều cái mình không thể nói ra được. Với lại cái tình hình lúc mà mình liên hệ là lúc 16 17 tay, rồi ra là lúc 3 4 tay là nó khác biệt rồi. Mà nó hết Dạ. nước. Dạ. Nhiều khi nước rút xong mà con nói nhiều người vô lý, nhớ trong nhiều bạn coi cái đó tôi sẽ đi khô ráo thì cũng đi, trời chứ lúc nào cũng muốn bà con mình bơi lủm chủm mà mới nhìn cái cảnh đó mới chịu được hay sao thật. Chỗ nào khô vô tiếp tế rồi nó dễ dàng thôi. Vô cái tiếp tế phía sau cái này là cứu trợ chứ không phải là cứu hộ. Cứu hộ là lúc không có phải cứu hộ cứu nạn luôn. Cứu hộ cứu nạn là không được. Cứu hộ cứu nạn là cái đó là có lực lượng cứu hộ với cứu nạn của bên công an họ lo, bên tất cả họ lo rồi. Anh em mình đi hỗ trợ cho đồng bào, giúp đỡ được nhiều cơm xẻ áo, được đóng góp một chút xíu, với lại chia sẻ thông tin để mà chúng ta thấy được cái nỗi khổ của bà con á. Đúng là có đi rồi mới thấy bà con khổ quá luôn. Rồi tưởng tượng mà anh biết không, có 50 tuổi làm lụng mà cất cái nhà mà thổ áo bay đứng nhìn nhà khóc, không khóc hoài luôn. Cái mình nói chứ thí dụ mình làm có chiếc xe mà xe hư bị ăn trộm ăn cắp một cái đi làm cũng đứt ruột phải không, là mình khó chịu rồi mà nhà. Anh nói hôm qua ở trong Ba Long nói chung là cái chị đó chỉ ngồi mà chỉ nói chung người dân tộc thì họ không có kiểu giống như người Kinh mình là họ không có mau nước mắt như người Kinh mình đâu. Họ vẫn cười nhưng mà cái mình nhìn hiểu họ vay tiền mua con mại con nghé 50 triệu mà bây giờ là ông chồng đi mấy ngày đi kiếm lũ nó cuốn trôi mà trôi không biết nó trôi đi về đâu. Cả gia tài người ta mất của mà còn thiếu nợ nữa, mất cỡ mà vay ngân hàng chứ đâu phải cái tiền của họ đâu. Dạ thôi chắc là buổi sáng hôm nay là sáng ngày 25 tháng 10 năm 2020 thì một cái video này xin được cập nhật. Viễn gửi lời chào cảm ơn đến tất cả quý khán giả với mạnh thường quân ủng hộ cho Khương Dừa, ủng hộ cho Coleman. Dạ. Rồi anh em tôi tiếp tục hành quân. Bây giờ là 7 giờ 30 phút gần 8 giờ nhưng mà mưa vẫn tầm tã ngoài kia thì không biết tình hình đây như thế nào. Nhưng mà thôi trời mưa thì mặc trời mưa. Anh em chúng tôi vẫn phải tiếp tục chiến đấu. Dạ, nói chung là san sẻ một nơi một ít. Dạ. Chứ mình chỗ nào cũng khó khăn hết trơn, chỗ nào bão lũ, nhưng mà mình cố gắng đi tới những cái nơi mà có nhiều người chưa nhận được cái sự hỗ trợ của bà con cô bác. Thôi bà con cô bác cũng thông cảm ha, cứ như mình đi ra đi nó cũng còn nhiều cái khó khăn lắm. Chứ không phải giống như ở nhà mình xem nó dễ lắm. Nên bà con cô bác coi mình cũng hoan hỉ một xíu, mình cũng chia sẻ, mang cái tấm lòng chia sẻ một xíu với đồng bào miền Trung, chứ mình đừng để ý mấy cái chi tiết lỡ nhỏ. Dạ, mình nhìn cái tổng quan tổng thể một xíu. Vậy thật sự khó nhất là mình nhìn thấy trường hợp nào cũng muốn giúp á. Anh nói thật đi bao nhiêu ngày đó mình cứ phải cân nhắc. Dạ, cầm tiền của mạnh thường quân. Cầm tiền của mạnh thường quân cho nên là cứ phải hai anh em cứ phải cân nhắc là trường hợp này có nên cho hay không. Tại vì mình sợ mình cho cái lại dư luận lại người này cái nói mà trong khi rất nhiều người trên dư luận là họ không có làm gì hết. Và mình tin là mạnh thường quân mình cũng không bao giờ nói gì hết.
Đó, nhưng mà Mạnh thường bản quân thân lúc nào cũng hỏi thăm sức khỏe mình, kêu mình giữ quân gìn là sức nói khỏe. muốn làm gì làm cứ thoải mái, nhưng mà bản thân tụi tôi cũng làm vậy được. Dạ. Nhưng mà các bạn dư luận ấy, các bạn mà ngồi xong các bạn chỉ ngồi chỗ bây giờ trời mưa trời gió hay trời bão lụt thì các bạn đang ngồi trong mát, rồi các bạn ngồi ở ấy rồi bạn ngồi uống cà phê hay là bạn ngồi đang Đắp chăn đắp coi điện chăn thoại rồi xong rồi coi điện thoại rồi bấm rồi chửi. Ôi chửi rồi nói tại sao không cho trường hợp này, anh nên đi giống như là chỉ đạo, giống như là lãnh đạo cấp cao của nhà nước luôn đấy các bạn. Thì thôi mình cũng nói cho mình làm là vì những cái thứ rất nhiều người ủng hộ chứ không phải cảm là thấy mình làm đúng là được rồi. dạ. Rồi, xin chào tạm biệt quý Dạ, khán giả chào nha. tạm biệt quý khán giả, hẹn gặp lại ạ. Dạ, hẹn gặp lại.